Khi nói đến dầu mỏ, nhiều người thường nghĩ rất đơn giản, có dầu là xong. Nhưng với ngành năng lượng, dầu không phải là một khối đồng nhất. Có dầu nhẹ, có dầu nặng, có dầu ngọt, có dầu chua và mỗi loại dầu đều đòi hỏi một hệ thống xử lý khác nhau. Vậy thì dầu của Venezuela là cái loại dầu nào và vì sao Mỹ lại khát dầu Venezuela? Vì sao Venezuela có rất nhiều dầu mà không thể bán để mà kiếm tiền được? Phải nói rằng trong nhiều thập kỷ của thế kỷ 20, Mỹ đã nhập rất nhiều dầu nặng từ Mỹ Latin, đặc biệt là Venezuela. Và dựa trên nguồn cung đó, Mỹ đã đầu tư hàng chục tỷ đô la Mỹ xây dựng những nhà máy lọc dầu ven vịnh Mexico, thiết kế chuyên biệt để xử lý dầu nặng, dầu nhiều lưu huỳnh. Những nhà máy này giống như những chiếc dạ dày đã quen ăn đồ béo, đồ khó tiêu. Và khi nguồn dầu Venezuela bị cắt, Mỹ buộc phải thay nguyên liệu. Nhưng việc này giống như bắt một người quen ăn phở bò cả đời, giờ chuyển sang ăn bánh bao. Không phải là không ăn được, mà ăn như vậy nó vừa thiếu hiệu quả, nó lại vừa không hay. Dầu đá phiến Mỹ tuy nhiều nhưng phần lớn là dầu nhẹ. Khi đưa vào hệ thống vốn tối ưu cho dầu nặng thì hiệu suất không cao và lợi nhuận giảm. Vì thế về mặt kỹ thuật, Mỹ đã xây dựng cả một hệ thống để xử lý dầu của Venezuela. Vì trước đây những công ty dầu của Mỹ hiện diện tại Venezuela, mà bây giờ không có dầu phù hợp để mà lọc thì rất phí cái hệ thống đấy. Thế nên Mỹ lúc nào cũng mong muốn và khát khao có rất nhiều dầu của Venezuela. Dầu Venezuela thì có gì đặc biệt nhỉ? Nếu coi dầu mỏ là tiền thì Venezuela giống như một người ngồi trên núi vàng lớn nhất hành tinh nhưng mà chưa được khai phá hết. Theo số liệu được quốc tế công nhận, Venezuela có khoảng hơn 300 tỷ thùng dầu mỏ đã được xác nhận, đứng số 1 thế giới, nhiều hơn cả Ả Rập Xê Út, Iran, Iraq và Nga. Con số này không phải là ước đoán mà là lượng dầu đã được khảo sát, đo đạc và ghi vào sổ chính thức. Điều đặc biệt là hơn 80% số dầu này nằm ở vành đai Orinoco. Vành đai này là một dải đất kéo dài hàng trăm km ở phía đông Venezuela. Đây không phải là vài mỏ nhỏ rải rác mà là một biển dầu thực sự nằm dưới lòng đất. Nếu so sánh cho dễ hình dung thì Orinoco giống như một bể dầu khổng lồ, còn các mỏ dầu ở Trung Đông thì giống như những hồ dầu riêng lẻ. Tuy nhiên, dầu Venezuela chủ yếu là dầu nặng và siêu nặng, nó đặc như mật mía và chảy rất chậm, khác hoàn toàn với dầu nhẹ ở Trung Đông. Chính vì thế Venezuela nhiều dầu nhất thế giới nhưng lại không phải là nước sản xuất dầu hàng đầu, bởi vì dầu này rất khó xử lý. Nhưng cái này thì lại trở thành một lợi thế với những quốc gia có công nghệ phù hợp, và chúng ta đang nói đến nước Mỹ. Mỹ là một trong số rất ít nước trên thế giới có hệ sinh thái hoàn chỉnh để xử lý dầu siêu nặng của Venezuela. Xử lý ở đây gồm cả khai thác, nâng cấp tại mỏ cho tới lọc dầu quy mô lớn. Các tập đoàn Mỹ tiêu biểu là Chevron đã có hàng chục năm kinh nghiệm xử lý loại dầu này, không chỉ ở Venezuela mà còn ở cả Canada và ngay chính nước Mỹ, cụ thể là California. Nói cách khác, với Mỹ, dầu Venezuela không phải là thứ quá khó nhằn. Ngược lại, đó lại là một nguồn nguyên liệu quen tay, quen quy trình, quen công nghệ. Nếu được tiếp cận đầy đủ, Mỹ có thể khai thác và xử lý dầu Venezuela hiệu quả hơn hầu hết những quốc gia khác. Mỹ thì khát dầu Venezuela như vậy, và Venezuela thì nhiều dầu ra sao? Giả sử mà Venezuela khai thác ổn định khoảng 3 triệu thùng dầu mỗi ngày, mức mà họ từng đạt được trước khủng hoảng, thì mỗi năm Venezuela sẽ khai thác được khoảng 1,1 tỷ thùng. Với trữ lượng hơn 300 tỷ thùng, về mặt lý thuyết, Venezuela có thể khai thác thêm hơn 2 thế kỷ nữa, khoảng 250 năm nữa mới hết dầu. Còn nếu tính theo sản lượng hiện nay, chỉ quanh quẩn 700.000 cho đến 900.000 thùng mỗi ngày, thì thời gian khai thác kéo dài đến hàng thế kỷ. Nói một cách dễ hình dung, con cháu rất xa của người Venezuela vẫn còn dầu để mà đào, vẫn còn dầu để mà xúc lên và bán một cách đơn thuần. Nhưng có một điểm cực kỳ quan trọng, dầu Venezuela không phải cứ đào là có được. Nó cần công nghệ nâng cấp, cần vốn lớn, cần hạ tầng hiện đại. Và cái này thì hầu như là Mỹ có thôi. Nếu không có những yếu tố này, dầu vẫn nằm yên ở dưới đất, dù trên giấy tờ trữ lượng có to đến đâu thì vẫn chỉ là đếm cua trong lỗ mà thôi. Cái số dầu này nó lớn đến mức nếu chúng ta lấy con số trữ lượng hơn 300 tỷ thùng nhân với giá dầu trung bình khoảng 70 đô la Mỹ một thùng. Đây là một mức giá khá phổ biến trong dài hạn. Ta có số dầu của Venezuela ước tính đạt 21.000 tỷ đô la Mỹ. Con số này thì cao gấp khoảng chục lần những nước như là Mexico chẳng hạn, hay là gấp cả một vài trăm lần GDP hiện tại của Venezuela, hoặc là lớn hơn tổng GDP nhiều năm của cả khu vực Mỹ Latin cộng lại. Tất nhiên, đây chỉ là lý thuyết, bởi vì trên thực tế không ai đào hết dầu lên một lúc để mà bán, hay là chi phí khai thác dầu nặng rất cao cũng chưa được trừ vào đây, rồi là còn phải trừ chi phí vận hành, nâng cấp, vận chuyển và tinh chế. Nhưng ngay cả khi trừ đi rất nhiều chi phí, Venezuela vẫn đang ngồi trên một kho tài sản khổng lồ mà rất ít quốc gia nào trên thế giới có được.
Như vậy, nguồn dầu lớn của Venezuela là một lý do để Mỹ khát dầu Venezuela. Nhưng không chỉ có vậy. Tại sao Mỹ lại không khát dầu của những nước khác bằng dầu Venezuela? Thì bởi vì ở đây còn một yếu tố nữa, đó là vị trí địa lý của Venezuela. Một yếu tố khiến Mỹ đặc biệt thích dầu Venezuela nằm ở địa lý. Thứ tưởng như rất cơ bản nhưng lại quyết định sống còn trong thế giới năng lượng. Venezuela thì nằm ngay tại vùng Caribe, chỉ cách bờ biển phía nam nước Mỹ vài ngày đi tàu. Khoảng cách này ngắn đến mức với ngành dầu mỏ, nó gần như được xem là hàng xóm. Dầu từ Venezuela có thể cập vào những cảng dọc vịnh Mexico nhanh chóng, đều đặn, chi phí vận chuyển thấp và ít phát sinh rủi ro bất ngờ. So với việc nhập dầu từ Trung Đông, châu Phi hay thậm chí là khu vực phía Bắc châu Phi xa xôi, dầu Venezuela rõ ràng là lựa chọn kinh tế an toàn hơn rất nhiều, ship đến rất nhanh. Nhưng trong thế giới năng lượng, khoảng cách không chỉ được đo bằng hải lý hay là đo bằng số ngày trên biển, khoảng cách còn được đo bằng mức độ rủi ro chiến lược. Mỗi tuyến vận chuyển dầu dài đều kèm theo hàng loạt nguy cơ, ví dụ chiến tranh, phong tỏa eo biển, hải tặc, khủng bố, trừng phạt quốc tế hay chỉ đơn giản là bất ổn chính trị khiến chuỗi cung ứng bị gián đoạn. Cứ nhìn mà xem, mỗi lần một cái eo biển nào đó bị phong tỏa hoặc bất ổn ở đâu đó là giá dầu trên thế giới tăng ngay. Ví dụ, Trung Đông, dù là trái tim của dầu mỏ thế giới, lại nằm giữa những điểm nghẽn nguy hiểm nhất hành tinh như là eo biển Hormuz, nơi chỉ cần một sự cố quân sự nhỏ cũng có thể làm giá dầu toàn cầu nhảy vọt trong vài giờ. Và trong cái bối cảnh như vậy, Venezuela đã hiện lên như một nguồn dầu dễ thở hơn hẳn. Từ góc nhìn của nước Mỹ, dầu Venezuela không phải băng qua những tuyến hàng hải phức tạp, không phụ thuộc vào những khu vực mà Mỹ khó kiểm soát hoàn toàn. Nói cách khác, dầu Venezuela nằm trong vùng ảnh hưởng chiến lược quen thuộc của Mỹ, nơi hải quân Mỹ hiện diện mạnh, hệ thống hậu cần sẵn có và rủi ro nguồn cung thấp hơn rất nhiều so với dầu từ Trung Đông hay là dầu từ châu Phi. Thế nên Mỹ rất cần một Venezuela ổn định, mà tuyệt vời hơn nữa là một Venezuela trong khả năng kiểm soát của Mỹ. Nếu điều này xảy ra, dòng dầu sẽ chảy đầy đặn. Mỹ sẽ có trong tay một thế lực và một lợi thế cực lớn. Khi đó, Mỹ có thể giảm đáng kể sự phụ thuộc vào Trung Đông, một khu vực luôn tiềm ẩn xung đột, nơi mỗi cuộc chiến, mỗi vụ tấn công tên lửa hay mỗi căng thẳng ngoại giao đều có thể biến thành những cú sốc năng lượng toàn cầu. Việc bớt lệ thuộc vào Trung Đông không chỉ giúp Mỹ ổn định nguồn cung trong nước, mà còn giúp họ bớt bị cuốn vào các cuộc khủng hoảng mà họ không mong muốn, từ đó linh hoạt hơn trong chính sách đối ngoại. Quan trọng hơn, một khi mà nguồn dầu gần, ổn định và dễ kiểm soát với một chính quyền gần gũi với nước Mỹ, thì Mỹ sẽ có quyền chủ động chiến lược. Khi thế giới rơi vào khủng hoảng, rơi vào chiến tranh, rơi vào phong tỏa hàng hải hay là xung đột lan rộng, quốc gia nào càng ít phụ thuộc vào những tuyến vận chuyển xa và nguy hiểm thì càng có khả năng đứng vững. Bởi vậy nên với Mỹ, dầu Venezuela chính là một trong những mảnh ghép hiếm hoi có thể giúp họ củng cố lá chắn năng lượng ngay sát sân nhà, giảm thiểu cú sốc và giữ thế chủ động ở những thời điểm bất ổn khi mà trật tự toàn cầu đã liên tục thay đổi như thế này. Vậy nếu dầu Venezuela hấp dẫn như thế, tại sao Mỹ không khai thác mạnh tay? Câu trả lời nằm ở chính trị chứ không phải ở công nghệ hay là kinh tế. Mỹ đã không công nhận chính quyền của ông Maduro. Nếu Mỹ chính thức nhảy vào khai thác dầu Venezuela trên quy mô lớn, điều đó đồng nghĩa với việc thừa nhận tính chính danh của chính quyền này và phá vỡ toàn bộ lập trường đối ngoại mà Mỹ theo đuổi nhiều năm qua. Thế nên cách tốt nhất đó là đưa chính quyền đó xuống và tạo ra một chính quyền có lợi cho nước Mỹ. Hơn nữa, lịch sử khu vực Mỹ Latin khiến bất kỳ sự hiện diện kinh tế lớn nào của Mỹ cũng dễ bị nhìn nhận như một hình thức kiểm soát hoặc can thiệp. Với Venezuela, dầu mỏ không chỉ là tài nguyên mà còn là biểu tượng chủ quyền. Vì thế Mỹ rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan, cần dầu nhưng không thể khai thác một cách công khai, cũng không thể ôm dầu, trừ khi Venezuela có một chính quyền có lợi cho nước Mỹ. Thực tế là trong khoảng trống mà Mỹ để lại, Trung Quốc và Nga đã cố gắng chen chân vào Venezuela. Tuy nhiên hai nước này gặp những hạn chế rất lớn. Trung Quốc có kinh tế, có tiền nhưng thiếu kinh nghiệm xử lý dầu siêu nặng ở quy mô lớn như của Venezuela. Nga thì có kinh nghiệm dầu khí nhưng mạnh hơn ở những môi trường lạnh và dầu nhẹ hơn. Cũng không phải là dầu ở Orinoco, cái loại siêu nặng mà Mỹ luôn lợi thế trong việc xử lý. Kết quả là dù hợp tác nhiều năm, Venezuela vẫn không thể phục hồi sản lượng dầu như thời kỳ trước. Điều này càng làm nổi bật một thực tế. Chìa khóa kỹ thuật để khai thác hiệu quả dầu Venezuela thì vẫn chỉ nằm trong tay của nước Mỹ hoặc là nằm chủ yếu trong tay của nước Mỹ mà thôi. Chính vì tất cả những yếu tố trên, Mỹ mới rơi vào trạng thái rất đặc biệt, vừa khát dầu Venezuela, vừa muốn kiểm soát Venezuela. Mỹ không muốn Venezuela sụp đổ hoàn toàn, vì như vậy nguồn dầu khổng lồ sẽ bị đóng băng. Nhưng Mỹ cũng không muốn Venezuela quá mạnh,
vì điều đó có thể tạo ra một chính quyền rất mạnh và đương đầu với nước Mỹ. Giải pháp mà Mỹ lựa chọn là mở cửa có kiểm soát, cấp phép cho một số công ty hoạt động và cách tốt nhất là có một chính quyền gần gũi, thân thiện với nước Mỹ tại Venezuela. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.